Chào mừng bạn đến với kênh Mật mã khoa học, cùng bắt đầu một khám phá thú vị nhé! Chào mừng mọi người đến với chuyên mục phân tích hôm nay. Chúng ta sắp sửa bắt đầu một chuyến hành trình cực kỳ đáng kinh ngạc, tiến sâu vào không gian mênh mông để xem xét một khám phá khoa học phải nói là ngoạn mục. Nhân loại từ trước đến nay vẫn luôn ngước nhìn lên các vì sao và tự hỏi, liệu có ai khác ngoài kia không? Hay ít nhất, liệu có một nơi nào khác mà con người có thể gọi là nhà? Hôm nay, chúng ta sẽ bóc tách một phát hiện có khả năng thay đổi hoàn toàn cách chúng ta nhìn nhận vị trí của chính mình trong vũ trụ bao la này. 100. Nghe qua con số này, cụ thể là 100 năm ánh sáng, mọi người có thể sẽ nghĩ, ôi trời, xa thế thì làm sao mà tới được? Nhưng tin mình đi, trong cấu trúc của một vũ trụ khổng lồ gồm hàng tỷ thiên hà, 100 năm ánh sáng thực sự chỉ giống như việc bạn bước ra trước hiên nhà để vươn vai chào buổi sáng thôi. Và ngay tại ngưỡng cửa đó, các nhà khoa học đã tìm thấy một hành tinh lạ thường mang tên TOI 70D. Và điều này dẫn chúng ta thẳng đến một câu hỏi cực kỳ lớn lao. Liệu đây có phải là ngôi nhà thứ hai của nhân loại? Mọi người biết không, TOI 700DGS hoàn toàn không phải là một quả cầu khí khổng lồ hay một lò lửa rực cháy đâu. Nó là một hành tinh đá có kích thước xấp xỉ với trái đất của chúng ta. Và quan trọng hơn cả, nó nằm ở một khoảng cách lý tưởng so với ngôi sao mẹ, để nước ở dạng lỏng có thể tồn tại. Sự kết hợp hoàn hảo giữa bề mặt đá và tiềm năng chứa nước khiến câu hỏi liệu đây có phải là trái đất thứ hai trở nên thực tế và rạo rực hơn bao giờ hết. Nhưng trước khi đào sâu vào hành tinh này, chúng ta hãy lùi lại một chút. Làm thế nào mà nhân loại có thể tìm ra được một thế giới xa xôi như vậy giữa bầu trời đêm mênh mông? Hãy cùng nhìn vào dòng thời gian này để thấy mọi thứ đã tiến triển ngoạn mục ra sao nhé. Mọi người thử nhớ lại xem, vào những năm 1980, việc săn lùng các ngoại hành tinh ngoài hệ mặt trời chỉ giống như một giấc mơ viển vông nằm trên giấy. Rồi đùng một cái, kính viễn vọng không gian Kepler xuất hiện với đôi mắt điện tử siêu nhạy cảm, tạo ra một bước ngoặt lịch sử khi phát hiện hơn 3.000 ứng viên ngoại hành tinh. Và cho đến hiện tại, chúng ta đã xác nhận được gần 6.000 thế giới khác nhau, một sự bùng nổ khoa học thực sự quá khủng khiếp. Vậy điều gì khiến các nhà khoa học đặc biệt chú ý giữa hàng ngàn hành tinh đó? Chìa khóa nằm ở khái niệm vùng Goldilocks. Hiểu một cách đơn giản, đây là một khu vực quỹ đạo quanh ngôi sao mẹ với khoảng cách vừa đẹp. Nó không quá nóng để khiến nước bốc hơi sạch sành xanh và cũng chẳng quá lạnh để vạn vật đóng băng cứng ngắc. Nhiệt độ ở đây phải nói là hoàn hảo để nước duy trì ở dạng lỏng trên bề mặt. Và như mọi người đều biết đấy, nước chính là cội nguồn, là khối xây dựng cơ bản và thiết yếu nhất cho mọi sự sống mà chúng ta biết. Điểm thực sự thú vị trên biểu đồ này là nó cho chúng ta thấy sự hiếm hoi đến mức khó tin của những hành tinh như TOI 700D. Mọi người nhìn vào phần cắt siêu mỏng manh bé tí này xem. Giữa hàng nghìn hành tinh đã được xác nhận, chỉ có một nhúm cực kỳ nhỏ bé vô tình lọt vào vùng Goldilocks này thôi. Việc TOI 700D nằm trọn trong cái phần trăm bé xíu đó thật sự giống như mò kim đáy bể vậy, và chính điều đó biến nó thành một ngôi sao sáng trong cuộc đua tìm kiếm sự sống ngoài vũ trụ. Giờ thì hãy thu hẹp ống kính lại. Từ quy mô vũ trụ khổng lồ, chúng ta cùng đáp xuống để xem thực sự bề mặt của hành tinh bí ẩn này có gì nhé. Mọi người hãy thử tưởng tượng mình là một nhà thám hiểm, vừa bước chân ra khỏi phi thuyền và đứng trên một bề mặt đá rắn chắc dưới ánh sáng dịu nhẹ của một mặt trời hoàn toàn xa lạ. Chúng ta biết chắc chắn nó to cỡ trái đất và nằm trong vùng có thể sống được. Nhưng sự thật là vẫn còn vô số ẩn số khổng lồ ở phía trước. Bầu khí quyển ở đó ra sao? Chẳng ai biết rõ. Liệu trước mắt chúng ta sẽ là những dãy núi hùng vĩ, những dòng sông cuồn chảy hay một cánh rừng bạt ngàn? Rất có thể chứ. Hoặc nói một cách thực tế và khách quan hơn, mọi thứ cũng có thể chỉ là một vùng đất hoang vu, khô cằn, phủ đầy bụi, kiểu như một công trường xây dựng bị bỏ hoang ở quy mô toàn hành tinh vậy. Lý do chúng ta chưa thể khẳng định chắc nịch là vì các công cụ hiện tại mà nhân loại sở hữu mới chỉ hé lộ cho chúng ta những manh mối hết sức mờ nhạt. Dữ liệu chưa đủ nét để vẽ nên một bức tranh chi tiết về bề mặt hay bầu khí quyển. Thế nhưng, dù chỉ là những tín hiệu yếu ớt, những manh mối này đã quá đủ để khiến giới khoa học sửng sờ, biến TOI 700D thành một trong những ứng cử viên hàng đầu để chúng ta hy vọng về một thế giới có sự sống. Và để hiểu rõ vì sao việc tìm thấy TOI 700C là đáng ăn mừng đến vậy, chúng ta phải nhìn ra ngoài kia, xem vũ trụ thực sự đa dạng và đáng sợ đến mức nào. Nếu vũ trụ là một cuốn cẩm nang du lịch, thì có những chỗ chắc chắn là hướng dẫn du lịch tới địa ngục. Thật đấy, nhìn vào nửa bên trái mà xem, chúng ta có những hành tinh liên tục trút xuống các cơn mưa axit sulfuric đốt cháy mọi thứ, hay những thế giới nóng bỏng tới mức sắt trên bề mặt cũng bị nung chảy sùng sục. Thậm chí có nơi sở hữu cả đại dương kim cương nguyên chất. Nghe thì sang chảnh thật đấy, nhưng rơi xuống đó thì làm gì còn mạng mà tiêu xài. Ngược lại hoàn toàn với những cơn ác mộng đó, ở nửa bên phải, chúng ta thấy một phép màu thực sự. Một thế giới lý tưởng với bề mặt đá vững chãi, dòng nước mắt lạnh róc rách, và biết đâu đấy, một bầu trời xanh thanh bình.
Chính sự đối lập cực đoan này đã làm bật lên giá trị vô giá của những hành tinh hiếm hoi như TOI 700Z. Vậy thì tất cả những nỗ lực tìm kiếm này sẽ đưa chúng ta đến đâu? Hãy cùng chậm lại một chút để suy ngẫm về bức tranh toàn cảnh nhé. Thành thật mà nói, có lẽ TOI 700D sẽ không phải là nơi mà chúng ta xách vali đến du lịch vào cuối tuần tới, hay thậm chí là trong vài thập kỷ nữa. Nhưng ý nghĩa thực sự của nó không nằm ở khoảng cách vật lý, nó đại diện cho một thứ lớn lao hơn rất nhiều. Đó là giấc mơ vĩ đại của nhân loại nhằm bứt phá khỏi những giới hạn của chính mình. Hành tinh này là biểu tượng cho khát vọng không ngừng vươn lên, vượt qua những rào cản của giống loài để tiến thẳng vào biển lớn vũ trụ. Và cái viễn cảnh đó đang ngày càng trở nên rõ ràng hơn, bởi công nghệ của chúng ta đang tiến những bước dài không tưởng. Chúng ta đang có những chiến lược vô cùng mạnh mẽ. Đầu tiên là các trinh sát như vệ tinh TSS liên tục rà quét bầu trời để chỉ điểm những ứng cử viên sáng giá. Tiếp sau đó là sự xuất hiện của đại bác hạng nặng, siêu kính viễn vọng không gian James Webb. Nhiệm vụ của nó là đi sâu vào phân tích bầu khí quyển và mổ xẻ mọi cấu trúc chi tiết. Những bước chạy vọt công nghệ này đang thực sự kéo nhân loại tiến gần hơn bao giờ hết đến mục tiêu hiểu thấu vũ trụ và tìm ra một ngôi nhà thứ hai thực thụ. Đây không chỉ là một câu hỏi về khoa học, đây là câu chuyện về sự sinh tồn của nhân loại. Mọi người hãy ngẫm nghĩ kỹ về câu nói này. Nó nhắc nhở chúng ta một điều vô cùng cốt lõi. Việc miệt mài săn lùng các loại hành tinh ngoài kia hoàn toàn không phải chỉ để thỏa mãn trí tò mò ngắm sao cho vui. Nó thực chất được gắn chặt với tương lai dài hạn và sự tồn vong của chính loài người chúng ta. Và tất cả những điều này dẫn dắt chúng ta đến một trăn trở vô cùng lớn lao. Liệu nhân loại có đủ thời gian, đủ quyết tâm để vươn ra các vì sao, khám phá và chuẩn bị cho một thế giới mới trước khi trái đất, ngôi nhà duy nhất của chúng ta hiện tại, không còn khả năng duy trì sự sống nữa hay không? Đây chắc chắn là một câu hỏi sẽ còn đọng lại rất lâu trong tâm trí mỗi chúng ta. Nhưng đồng thời, nó cũng chính là động lực mạnh mẽ nhất để tất cả chúng ta tiếp tục hy vọng và không ngừng ngước nhìn lên bầu trời đêm. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng chuyên mục phân tích hôm nay. Hãy luôn giữ trong mình ngọn lửa tò mò và hẹn gặp lại mọi người trong những bài phân tích. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều.